Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Nóng Lazada. Và chúng ta tiếp tục với series review. Và hôm nay thì mình có một cái thiết bị mà anh em chế cháo nói chung là hết sức thích. Đó chính là một cái bình sạc ắc quy Phúc Xua. Cái bình sạc này ngoài chức năng sạc ắc quy thì nó có cả cái tính năng hết sức đặc biệt, đó chính là cứu bình, đó là khử sun phát bằng công nghệ chống ngược cực. Hôm nay chúng ta cùng mở hộp và review xem cái sản phẩm này như thế nào nhé. Rồi đây là thông tin đơn hàng mình mua ở trên shop Xiaomi Việt Nam. Phải trưởng tên thì công ty điện thoại nhưng lại bán bình sạc ắc quy anh em ạ. Đây, mua từ shop đấy và giá của nó là 139.500, 140.000 anh ạ. Cái bình này thì đang bán là 170.000. Mình mua được sale là 140.000 nhá. Áp mã giảm giá luôn. Đây này. Mã đây, thành tiền là 139.000 nhá. Rồi thông số của bình này là xem trực tiếp đang bán giá bao nhiêu. Cái bình này đang bán là 180.000. Nó có mấy loại cơ. Một loại là Phúc Xua 5A, một loại là anh TC 6A. Cái Phúc Xua thì nó sẽ là màu cam, còn cái anh TC nó sẽ là màu vàng nhá. Nói chung là hai cái loại là một thôi. Ở đây shop có video mở hộp này, anh em xem trực tiếp này. Đó, có video mở hộp nhá. Đây. Đấy, cái gì đấy, úi trời ơi, sách hướng dẫn sử dụng này. Đó, tí mình mở cũng sẽ y như thôi. Đó, cái máy màu cam Phúc Xua, cái máy đấy để sạc ắc quy, cắm điện vào lên đèn này. Đó, 13.8V nhá. Cái dòng sạc là 13.8V này. Mốt sạc này. Đó, nút đấy là nút repair, chả biết repair cái mẹ gì. Đây có quạt ở dưới này. Đó, thấy không? Đấy, có lô sản xuất của nó này. Đó, có hai cực. Và cái này thì nó có chức năng chống ngược cực nên anh em cắm chập hai cái vào nhau thì cũng không làm hỏng nhá. Chứ ngày xưa mà mình dùng cái nguồn sạc mà cắm hai cực âm siêu nhau nổ mẹ cái sạc luôn. Nhưng mà cái này thì nó có công nghệ chống ngược cực đấy. Đây này, có thể sạc cho cả xe máy, ô tô và dùng cho các loại ắc quy từ 4Ah đến 100Ah nhá. Thường xe máy thì nó chỉ tầm 5 đến 6Ah thôi, ô tô thì nó tầm khoảng 30Ah đến 100Ah anh em sạc bét sửa nhẹ xe tải cũng được. Đó, nhưng mà chỉ bình sạc cho bình 12V thôi nhá. Ở container thì họ dùng bình 24V hay sao ấy, mình không rõ lắm đây. Mình sắm cho các bình này đó, có cả công nghệ cái này là cái tính năng repair, nó tức là khử sun phát và có tính năng tự ngắt, nó có 3 tính năng là tự ngắt khi đầy, khử sun phát. Đó, chống ngược cực. Đó. Rẻ, nói chung là trên Shopee thì bán xem giá nhau, mình mua chắc chắn là rẻ rồi. Lần nào tôi mua cũng rẻ nhất thị trường luôn, cho 40.000. Rồi, đó là thông tin ở trên cái web. Còn đây thì cái sản phẩm mình nhận đây, hộp đóng gói nhìn rất là đẹp, nhìn như hộp quà ấy. Từ shop là đây, một in mất mẻ góc nhỉ. Xiaomi Việt Nam, đường Nguyễn Ngọc Vũ, Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội này. Bình ắc quy với Phúc Xua, giá là 100 trên app thôi, 139.500, 140 đi. Mình mua trong đợt sale từ 5 tháng 5 nhá. Một cái hộp này là 480g. Bây giờ bóc ra xem bên trong có gì. Cái này mua về chủ yếu để sạc ắc quy anh em ạ. Sạc ắc quy. Chẳng chờ anh em mình để lâu không sử dụng thì cái này thì sạc bố ra nhỉ, để trong cái hộp mà. Đây. Chúng ta sẽ có cái bình này. Đây, Phúc Xua đây, y hệt như ở trên cái video của shop này. Con này 5A thì nó sẽ sạc chậm hơn loại 6A. Đó. Đấy. Và mình thấy rằng anh em đánh giá về con này thì dùng rất là ngon. Mọi người bảo đánh giá dùng rất là tốt. Đây, con này dùng đến bản là bản 7 rồi nhá. Nó update đến version 7 rồi. Con này nó cũng khá lâu đời rồi. Đó. Các cái thông số của nó thì đâu nhỉ? Tôi mở xem bên trong chúng ta có gì nhá. Ui rồi, đập vào mắt. Cây một sách hướng dẫn sử dụng này. Một thân máy này. Wow. Được hộp đẹp. Đây, sách hướng dẫn sử dụng của nó này. Con này có hai màu nhé, một loại màu đỏ và một loại màu vàng. Sách hướng dẫn sử dụng thì hoàn toàn là tiếng Anh thôi, nên là rất dễ cho mọi người. Còn đây phía sau của nó thông số này,
Con này thì nó dùng được cả điện 110 anh em, dùng từ 100 đến 240. Nhưng mà điện 110, 120 dùng tốt và công suất nó là 75W. Ở đây sạc đầu ra của nó thì có thể sạc tới là 14, 15. Bình thường nó sẽ là 14.4 này, bình thường là 14.7 và nhiều khi nó sạc tới 15.5. Đó. Đây, dòng sạc là 5A. Đó. Và nó sạc từ giải từ 4Ah đến 100Ah. Ok. Đây. Nó cũng có cả thời gian này, ví dụ như là pin 12Ah chúng ta sạc 2 tiếng, 6Ah chúng ta sạc 1 tiếng, 100Ah chúng ta sạc mất 20 tiếng. Nó cũng sạc nhanh phết đấy chứ. Mình như vậy mình chỉ cần sạc với một cái bình của ô tô khoảng 30Ah chúng ta sạc cũng phải mất 6 tiếng gì ạ. Rồi, đó là thông số của nó. Và còn về cái máy này, đây. Đây, cái lô sản xuất nó là tháng 4 năm 21 nhá, mới. Như vậy cái máy này mới luôn. Mới có luôn anh em ạ. Mùi còn thơm phức mùi nhựa luôn. Nhãn hiệu Phúc Xua. 12V, 4 đến 100Ah. Ở đây thì nó có cả tiếng Anh cả tiếng Nga này, có một nút repair, nút sạc này, nút repair, nút mình nút để phâu cho báo lỗi à. Đó. Quạt đây. Dây cắm đây. Bung thử xem dây cắm như nào. Dây cũng như vậy chắc chắn anh ạ. Dây nó dùng loại dây cũng khá là cứng anh ạ, không phải dây mềm bọt đâu. Hãng này họ làm cũng chất lượng đấy. Rồi xem về cái đầu cực của nó xem nào. Con này thì nó có chống phân cực nên mình cắm trái phải âm dương thì đều được nhá. Nhưng mà cắm ngược cực thì nó sẽ báo lỗi. Đó. Nó không bị hỏng bình nhưng mà nó sẽ báo lỗi. Đó, chúng ta phải cắm đúng đấy. Đây bình một dương này. Kìm của nó khá là cứng, khá là chắc. Trên này nó có cả cái logo test của nó đây. Dây thì cũng được. Được anh ạ. Kìm dây cũng không đến nỗi xi đa lắm. Cái hộp này cầm thì cũng không hơi vừa tay đâu, không nó nặng, không nó nhẹ lắm. Rồi bây giờ mình sẽ cắm điện thử xem như nào. Rồi mình có ổ điện đây. Cắm từ điện vào xem nào. Ui. Vậy lên nhá. Nó báo đây là 13.8V. Và hình như nó báo cả nhiệt độ anh ạ. Phòng mình đang bật điều hòa lên 15 độ chắc là cũng đúng rồi. Chỗ này đang bật điều hòa. Đây bên trong này. Chưa thấy quạt quay, chắc là sạc thì nó sẽ bắt đầu mới quay. Hết rồi. Bây giờ chỉ cần cắm điện mà thôi. Ở đây thì nó cũng ghi cái thời gian để sạc pin các kiểu này. Đây các hiển thị vôn này. Đây có bảng nhiệt độ này. Và đây nó có hiển thị 3 phần, nó là dòng sạc này. Đây là phần trăm. Dòng sạc đây 5A này. Cái này là phần nhiệt độ. Báo đầy thì nó sẽ báo full như này. Còn chế độ winter mode là như nào? Full là chế độ repair này. Đây có cái hướng dẫn rồi. Bây giờ mình đi lấy cái ắc quy để thử đã nhá. Vừa cái nó đóng ắc quy rồi. Riêng ắc quy mình tích cũng khá là nhiều. Đó. Đây, cái này thì mình cũng tích khá nhiều. Thứ nhất là xin được và thứ hai là mỗi lần thay xe máy thì lại thừa ra cái ắc quy. Cái này thì như Đồng Nát họ cũng mua đấy anh em. Đồng Nát họ rất thích mua cái ắc quy này về như kiểu như là để độ lại như nào đấy mình không biết. Thường là họ vừa ắc quy hoặc là nhổ ra lấy cái lõi đồng các kiểu. Ở Việt Nam mình đi mua Đồng Nát thì cũng kinh lắm. Ở đây mình đang có 6 bình. Có rất nhiều loại như là Duramoto GTS 5S. Bình này là 12V 5A sạc 10 tiếng. Bình này là bình GS 12V 3,5Ah. Như vậy cái bình này nó nhiều hơn này. Cái này của nó là 5Ah. Con này dùng lâu hết hơn, con này thì ít hơn. Đây có một bình nữa trong hộp. Đống này cũng dùng một cái bình MBK của Thái. Đây của Thái Lan 15V 12V 5Ah. Như vậy mình để ngang cỡ của cái Duramoto. Càng nhiều H thì nó càng đắt. Bình 6H đắt, bình 9H nó đắt. Càng nhiều AH thì cái thời gian lưu của nó càng nhiều hơn nhá. Cái lưu lượng của nó. Ủa, cái bình này trước là mình như đổ nước sao ngồi trước có nghịch lần rồi. Không biết có dùng được không. Bình cũng MBK AH, MBK này 12AH. Rồi. Mình sợ cái bình này để không biết có bây giờ có dùng được không, lâu rồi ạ. Một lưu ý với anh em là cái này thì nó không phải nó sạc được cho tất cả các bình nhá. Có rất nhiều bình là chúng ta bị chết. Có bình thì nó ngắt ngoài, có bình thì bị sunfat nó bám, có bình thì bị tụt điện. Nói chung là cái ắc quy này nó cũng rẻ thôi. Cái ắc quy là mình mua trên Shopee khoảng 180. Đó. Nên là tốt nhất mình cân nhắc cái việc mà mua ắc quy mới và sử dụng này nhá. Cái này mình mua để chủ yếu là vọc vạch nên là cũng phải sắm cái này. Đó. Cái này để sạc ắc quy ô tô xe máy cứu hộ rất là tốt đấy. Nên là cũng thực ra cũng không trông mong là mình có thể sạc được. Mấy cái này để lâu sợ nó cũng chết anh ạ, nó tự chết nhá. Ắc quy để lâu nó tự chết. Khẳng định luôn các bạn. Rồi. Một bình để chết rồi anh ạ, chết thì chắc xả ra được. Rồi. Đây có một cái bình dài này. Chúng ta có 2 bình của Duramoto. Một bình là cũng đều là 12V 5Ah nhá, 2 bình giống nhau. Nhưng mà cái bình này nó dài hơn, nó sử dụng là Infinity Power, Infinity Power. Cái bình này là mã là 12N5L, còn đây là GTZ 5S nhá. Tùy xe. Đó. Bây giờ cắm thử xem nào. Đây. Mình cắm được bình to ở trước xem nào. Cực đây là cực âm nhá. Không có gì ta. Đây à. Cắm vào full luôn anh ạ. Ôi, khả năng mình là chết rồi. Nó đang báo charger đây. Có đèn charger mình rút ra nè. Rút ra là hết charger nhưng mà
nó báo là full luôn rồi. Bình này full rồi anh em. Đấy, cắm hết full luôn. Ui rồi ôi. Để mình kiểm tra xem bình này nó còn dòng, nó còn là bao nhiêu nhá. Rồi mình sẽ dùng đồng hồ để chúng ta kiểm tra xem là cái bình này như nào. Bình này thì còn 5.6V nhá, không sạc được. Nó kiệt quá thì nó cũng tự chết anh ạ. Một bình chết này. Rồi mình thử cái bình này. Cái bình này lần trước là đổ nước vào sạc nhưng mà như cũng không được hay sao. Chứ mình sạc bằng cái nguồn của máy tính. Cái nguồn đấy là 12V là 6 hài. Cũng full luôn anh em. Con này cũng full luôn. Lại chết rồi. Bình này thì của nó còn 10.2V nhá. Bình này chứ mình cố khôi phục ấy. Mình đo từ cái dòng sạc của nó ra bao nhiêu. Con này nó đang sạc là 12.3 nhá. Thực ra nó không sạc mà là cái điện từ ắc quy ra là 12.3 luôn này. Đó. Thì mình cắm được cái này xem nào. Bây giờ mình không sạc vào cái này thì tầm bao nhiêu nhá. Như vậy nếu mà không cắm ắc quy thì chúng ta không đo được nhá. Nó không ra. 12.3 này. Mình thử cái lúc mà nó sạc nó xuất ra dòng nhá. Cái này nó không phải là chết nhá, nó vẫn đang ra dòng như này, nó vẫn ra điện áp này. Đây, mình đo thì cái điện áp ở trên cái hai cái đầu này này. Ồ, 10 chấm thôi, không đẩy vào nữa anh ạ. Rồi, thử cái này xem. Cái bình này. Bình này thì là lên tận 14 này. Cũng chết luôn rồi. Báo full. Chưa được bình nào rồi. Đang vào phát báo full luôn này. Thế mới đều đi. Lúc ấy 14 lại lên 13. Đo không xem bao nhiêu. Đo không thì bình này còn là 5.6V này em. Ôi, nó đang sụt này. Điện áp nó đang tụt đi này. Đó. Con này nó xả điện nhanh nhé. Đây nhá. Mình cắm vào lên là 14 xong nó xả rất là nhanh. Con này không biết có repair đâu nhỉ. Đây mình đo thử nha. Con này nhiều khả năng cứu được đấy. 13.6 này. Mình thử repair xem nào. Ở repair thì nó sẽ đại khái là cái repair cho mình hiểu cái repair của ắc quy này nó sẽ tạo ra một cái điện hình sóng sin để đánh phá những cái điện cực khử những xuất phát trong cực này này. Nhưng mà đại khái nó chỉ khử được một chút thôi chứ không phải là hoàn toàn là chúng ta cứu ắc quy nhá. Mình sẽ thử rồi xem nào. Này thì không biết nó khử bao giờ, chắc là cũng lâu đây. Rồi, để khoảng 5 phút rồi. Thử xem nào. Nếu mà để chúng ta để repair thì nó vẫn chỉ ra 12.5 thôi. Vẫn đẩy anh em ạ. Mình nghĩ không ổn rồi. Không được. Tình hình không được em nào rồi. Mà sạc phải lâu. Con này nó lên 7 này, nó tụt này. Con này nó xả nhanh không? Đấy. Cái này nó cũng chết này. Nó xả nhanh quá, không rút được điện. Rồi, cái bình này. Này như thế kia chết phồng. Bình này bị phồng rồi. Đúng rồi, bình này bị phồng anh em ạ. Eli nhá, chứ cái bình bị phồng thôi, chúng ta khỏi chi nước gì. Nó chảy nước này. Bình bị phồng cắm vào cũng không thua đâu, mình cứ thử nhá. Cái này nó còn tách cả điện này. Full luôn. Bị phồng là gì cứu nào được. Bình này còn 4 chấm này. Nó còn khoảng 3V. Bình này còn khoảng 3V. Rồi, bình này. Bình này trông có vẻ ngon đây. Chưa thấy ghi gì, không vẻ mới. Con này thì được. Chưa được bình nào không ạ. Đúng bình tôi sưu tập thì không được bình nào. Full luôn. Xem nào. Bình 1.4 bình này yếu đấy nhỉ. Bình thường bình nó phải 13V các kiểu cơ. Bình như nó kiệt quá rồi anh ạ. Tụt này. 4.9 tụt xuống 4.6 này, vẫn tiếp tục sụt này. Bình này cũng bị sụt nhá. Không được bình nào. Bình cuối cùng chết bình này. Bình này không biết tại sao bảo chết hay không có điện à. Nó sạc được một tí ở đây anh ạ. Không nào rồi. 2.2 này. Xem nào. Bình này có dòng cao nhất anh ạ. 9 chấm này. Nhưng mà nó sụt. Nó sụt từ từ này. 8.8 này. 8.7. Rồi chán thật.
Rồi đây, mua về xong rồi cái bình này cái máy sạc ắc quy này, xong cuối cùng chúng ta chả sạc được cái ắc quy đâu. Chả sạc được cái bình này ạ, hỏng hết. Cái bình này là ngon nhất, cái bình chết này thì nó còn được 8 chấm này, còn các bình tàn 5 điếc các kiểu chả được, không được. Tôi sạc hết là bình thường được. Chắc là cái bình này mình sẽ thử khử xuân phát qua đêm xem nào. Còn kết quả là mới một hộp và test thử thì thấy không chạy được anh ạ, không chạy được con nào, toàn báo full. Không biết là mình có thao tác sai được không, hay là như mình kết quả mình đo thử bằng cái đồng hồ Voltampere này thì hầu như các bình này nó đã kiệt khá nhiều rồi, còn toàn 3-4V và nó sụt, cắm vào nó còn sụt thôi, nhiều khả năng là bình nó cũng tự chết. Rồi, có lẽ hôm nay mình sẽ kết thúc bài review về cái sạc Foxua giá rẻ trên Shopee. Kết quả là mua về nhưng mà chả xài được cái méo cái bình nào cả, lại phí một đống tiền rồi anh ạ. Thôi cái này thì mình cứ để dự trữ, hôm nay kia chẳng là sạc cái gì thì sạc, hoặc là những cái xe mà để lâu ấy thử xem có sạc kích được không. Còn nếu trường hợp mà nó không sạc thì tất nhiên là chúng ta cũng phải mua bình mới. Cái giá cái bình này thì nó cũng bằng cái sạc này, một cái bình mới khoảng tầm 180-190 gì đấy. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và để thấy video hay vậy nhớ các bạn nhấn like, subscribe ở kênh để chờ đón các video tiếp theo. Mình sẽ có những cái trải nghiệm review khác. Còn bạn nào muốn làm thêm video clip về cái sạc này thì có để lại comment bên dưới video, mình sẽ tiếp tục khám phá thêm về cái sạc này nhé. Ok, xin chào các bạn.